Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Theo nhiều yêu cầu của mọi người thì trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cốt truyện của Chu Chu Jar, một tựa game indie mang phong cách kinh dị sinh tồn của nhà phát triển Chu Star Game. Chu Chu Jar lấy bối cảnh từ một hòn đảo tên là Araniarum. Hòn đảo này từng là nơi làm việc của những thợ mỏ, nhưng nay nó đã trở nên nguy hiểm do sự xuất hiện của một quái vật nhện có hình dáng đầu tàu. Người dân trên đảo gọi tên quái vật này là Jar. Ta sẽ trong vai nhân viên của một bảo tàng lưu trữ. Sau khi nhận lời cầu cứu từ Eugene, một người bạn cũ có người con trai mắc kẹt ngoài hòn đảo, thì sau khi Eugene chở ta đến hòn đảo và sau đó đưa cho ta chìa khóa của một đầu tàu bỏ hoang do chủ cũ của nó đã bị giết bởi con quái vật. Sau khi cùng với Eugene khởi động đầu tàu, thì từ phía sau quái vật Jaw xuất hiện. Chạy được một đoạn thì Eugene rơi khỏi tàu và ông ta đã bị giết bởi con quái vật. Trước khi chết, Eugene yêu cầu chúng ta một cách mù mờ rằng ta phải đi tìm dẫn quả trứng và người con trai của ông ta. Từ lúc này, ta sẽ phải tự mình sinh tồn trên hòn đảo, tìm hiểu thông tin và quan trọng nhất là phải thu thập những phế liệu nằm rải rác khắp nơi trên đảo để nâng cấp nhằm tăng cường hỏa lực chống lại Char. Trong quá trình chơi, ta sẽ gặp được các NPC cho ta nhiều manh mối về những quả trứng, rằng có 3 quả trứng phát sáng đang nằm ở 3 khu mỏ khác nhau trên đảo. Nhưng có một vấn đề là những khu mỏ được canh giữ bởi những kẻ có vũ trang, làm việc cho chủ công ty mỏ Warren Shaw. Trong hành trình đi tìm những quả trứng, ta sẽ gặp và giúp đỡ nhiều người dân. Đổi lại họ sẽ cho ta phế liệu. Không chỉ vậy, trò chơi còn có những mảnh ghi chú của các thợ mỏ bỏ lại, đồng thời cũng cung cấp cho ta nhiều thông tin về chuyện gì đang xảy ra. Trong ghi chú của một thợ mỏ tên Red, người này kể rằng những thợ mỏ đã tìm thấy vài quả trứng phát sáng và vỏ của những quả trứng này cứng như kim cương. Các thợ mỏ đã dùng một thiết bị hình kim tự tháp trong ngôi đền giữa đảo để hút năng lượng từ quả trứng, và họ tốn cơ 1 tháng để làm điều này. Cho đến khi còn 3 quả cuối thì quản lý Warren đến chặn họ lại, và Red nghĩ rằng Warren muốn sử dụng những quả trứng để thống trị thế giới. Trên đảo, ta cũng sẽ tìm thấy Paul, con trai của Eugene. Anh ta đã lên kế hoạch đặt thuốc nổ vào một cây cầu gỗ, sau đó dụ quái vật Jar đến cây cầu đó để giết nó. Nhưng có một vấn đề là quái vật Jar có thể cảm nhận được sự nguy hiểm. Vì thế, họ cần phải làm gì đó để khiến nó mất cảnh giác. Một người bạn của Paul tên là Gale, và anh ta đã ghi vài điều khá thú vị trong ghi chú. Gale nghĩ rằng quản lý mỏ Warren đang bảo vệ họ khỏi quái vật Jar. Ông ta canh giữ những quả trứng nhằm ngăn con quái vật hấp thụ sức mạnh từ nó. Sau khi tìm thấy 3 quả trứng và đem chúng đến ngôi đền ở giữa hòn đảo, Warren có mặt ở đó để ngăn chặn, nhưng ta vẫn sẽ kích hoạt thiết bị kim tự tháp. Quái vật trò xuất hiện và hấp thụ tia năng lượng khiến nó trở nên hung bạo hơn, đồng thời có khả năng bắn điện và dịch chuyển. Quái vật trò tấn công Warren và sau đó truy đuổi đầu tàu của chúng ta. Lúc này ta sẽ phải dùng súng bắn gục quái vật trò. Sau đó một đoạn cutscene cho ta cảnh con quái vật đi đến cây cầu gỗ và sập bẫy tại đó, cứu rơi lấy mạng của nó, và ta sẽ có after credit, cảnh một hang động lớn, bên trong có một trái trứng đang chuyển động và ở phía xa là hàng ngàn trái trứng khác. Đó cũng là kết thúc cho các diễn biến của Chu Chu Jar, và bây giờ ta sẽ đến với phần phân tích. Tổng hợp các thông tin, ta biết rằng bối cảnh của trò chơi xảy ra trên một hòn đảo tên là Araniarum. Hòn đảo này thuộc quyền sở hữu của công ty khai thác mỏ Jar, và logo của công ty này cũng được in trên đầu tàu mà ta điều khiển. Theo lời của các thợ mỏ thì trong quá trình khai thác, họ đã tìm thấy những quả trứng phát sáng và một ngôi đền cổ với bên trong là một thiết bị có thể đặt vừa những quả trứng. Do quản lý mỏ Warren đã ngăn các thợ mỏ hủy 3 quả trứng còn lại, nên ta có thể hiểu là Warren biết về những quả trứng nhưng lại không tiết lộ nó cho các thợ mỏ. Có lẽ các bạn sẽ thắc mắc là tại sao Warren không đem những quả trứng rời khỏi hòn đảo, mà lại giấu chúng vào sâu trong mỏ và tách ra 3 vị trí khác nhau, đồng thời cho người canh gác. Thật ra đó là do Warren đã biết những quả trứng sẽ nở ra quái vật và ông ta muốn dùng xác của chúng. Nên khi những quả trứng nở thì các tay sai sẽ ở đó để kết liễu con quái vật ngay khi nó vừa sinh ra. Các tay sai của Warren luôn đeo một cái mặt nạ quái dị, và có thể mục đích của cái mặt nạ này là nhằm để hù dọa người ngoài. Nhưng nếu chỉ như vậy thì cầm súng là quá đủ. Mình nghĩ rằng có thể những chiếc mặt nạ là công cụ để tránh sự chú ý của quái vật Jar và giúp các thợ mỏ không bị nó tấn công. Lý do Warren cần xác của những con quái vật có thể là ông ta muốn bán chúng. Do công ty khai thác mỏ Jar đang trên bờ vực phá sản, công ty không còn tiền trả lương cho các thợ mỏ, đồng thời họ phải sống chung với một con quái vật nguy hiểm. Vì lý do đó nên nhiều thợ mỏ đang nghỉ việc, nhưng vài người vẫn không rời khỏi hòn đảo. Họ tạo thành một nhóm vũ trang được chỉ huy bởi cha con Eugene và Paul, với mục đích là giết cho bằng được con quái vật Jar. Eugene đã rời khỏi hòn đảo và gọi điện nhờ nhân vật chính đến hỗ trợ, dẫn đến các sự kiện trong trò chơi. Từ chi tiết này ta cũng biết rằng nhân vật chính mà ta nhập vai có lý lịch không đơn giản chỉ là một nhân viên của bảo tàng, mà có lẽ còn là một thợ săn cổ vật. Bây giờ hãy đến với nguồn gốc của quái vật Jar. Như đã thấy, con quái vật này được người dân gọi tên là Jar, và hình dáng của nó khiến ta nhớ đến nhân vật hoạt hình Thomas tàu hỏa.
Lý do những người trên đảo đặt tên Jar cho con quái vật là vì các thợ mỏ rất ghét quản lý mỏ Warden Jar, và cũng bởi vì ông ta có những hành động bảo vệ trứng của con quái vật. Đến với niên đại của con quái vật, ta chỉ có thể xác định nó thông qua ngôi đền cổ, vì đây là nơi duy nhất được xây dựng có mục đích liên quan đến con quái vật. Ngôi đền này có thiết kế rất giống với kiến trúc của nền văn minh Aztec, nên ta tạm thời xác định quái vật Jar có thể đã xuất hiện từ vài trăm năm trước. Trong đoạn After Credit, ta thấy một hang động với rất nhiều trứng, nên ta hiểu hang động này là tổ của quái vật Jar, và nơi này có thể đã từng là một đền thờ dưới lòng đất. Vì nếu để ý, ta sẽ thấy những bậc thang và các cột đá. Không chỉ vậy, có chỗ còn nhìn giống như một cây cầu. Theo giả thuyết của mình, có lẽ đã từng có một nghi thức triệu hồi quái vật Jar tại đây. Còn một chi tiết nữa là nếu để ý thì tên của hòn đảo là Aranierum, và trong tiếng Latin thì nó có nghĩa là con nhện. Nên có thể ta sẽ không rõ con quái vật nhện này sinh ra như thế nào, nhưng chắc chắn là nó sinh ra trên hòn đảo này. Còn một thắc mắc là nếu quái vật Jar đã xuất hiện từ hàng trăm năm trước, thì tại sao nó lại mang hình dáng của đầu tàu? Ban đầu mình nghĩ đầu tàu chỉ là một lớp vỏ mà con quái vật này đang ký sinh, nhưng lúc Jar tấn công, nó phát ra tiếng kêu như một con tàu thật. Điều này khẳng định đầu tàu chính là cơ thể của con quái vật, và nó gây ra một nghịch lý về niên đại của ngôi đền cổ với hình dáng đầu tàu của Jar. Không có manh mối nào để giải thích điều này, nhưng mình có giả thuyết rằng có thể con quái vật Jar có khả năng biến đổi hình dạng theo vật mà nó muốn. Một vài chi tiết ngoại lệ nữa là hòn đảo này có những sinh vật nguy hiểm khác như con thủy quái trong nhiệm vụ của bà phù thủy, và sinh vật gây nhiễu màn hình trong nhiệm vụ tìm 8 mảnh giấy cho Sasha. Mình nghĩ nhiệm vụ vụ này là ý đồ của nhà phát triển muốn đề cập đến từ game Slenderman The Arrival, vì trong trò chơi này cũng có một nhiệm vụ đi tìm 8 mảnh giấy trong rừng, và khi Slenderman đến gần, màn hình của ta cũng sẽ bị nhiễu. Đến với chi tiết cuối cùng là ending của trò chơi, thì như đã thấy, nó rất dễ hiểu rằng quái vật Jar đã chết và một quả trứng nữa sắp nở. Nhưng đây có lẽ chỉ là một cảnh cho ta hiểu rằng mầm móng của quái vật nhện vẫn tồn tại trên hòn đảo Aranierum. Và đó là các phân tích và giả thuyết của phân tích game cho cốt truyện của tựa game Choo Choo Jar. Nếu có gì có hợp lý hoặc sai sót, các bạn comment bên dưới nha. Và hãy nhớ, những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.